chào cả nhà mình. Đây là chim em gửi đi thành phố Hồ Chí Minh cho khách nè. Đây. Em gửi một cặp xà yến nó ở trong á, mọi người thấy không? Đây đấy, nó đây. Đây em sẽ gửi một cặp xà yến. Anh này mua cám em sẽ kèm theo, gửi kèm theo phía chim luôn. Mọi người còn thì nhắn em nha. Hoàng yến, thanh yến, bạch yến và hồng yến. Hoàng mấy cúc rồi. Mọi người mua thì nhắn em nha. Lấy điện thoại để trên màn hình cho mọi người. Hồng yến ạ. Cám cho chim, phụ kiện nêu chim em đều có sẵn nha. Cám, hạt kê, hạt trộn, hạt tổng hợp, hạt láng, hạt chim mạch, yến mạch. Đây này, cái đây là hồng yến này mọi người. Tại vì cánh đàn em nó đang bị vàng á. Này, em đừng ổ hồng yến như vậy. Chim tơ. Rồi tạm biệt mọi người nha. Cái này là em gửi đi. Đấy, con chim ở trong có 2 con luôn rồi đấy.